back to my vlog. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Mula dito sa Lasak City. Wake up like this muna ang ating menopausal distraction look mga karag-karag. At hindi ako nakapag-chika sa inyo kahapon kasi nga ang hina na talaga ng connection ko. Tapos wala din akong kuryente kasi nga pinatay yung plangka ng kuryente ko sa bahay ko kasi ang lakas ng ulan. Baka ma-electric kirig-kirig si Kuragan, no? So kagabi natulog na lang talaga ako at hindi ko na-check yung makaganapan sa mundo ng beauty pageant. Pero sa araw na ito mga karag-karag, pagkagising ko, ayun, binaha yung bahay ko sa lakas ng ulan. Kasi hindi pa nga siya tapos ayusin. Ayun, ito yung bumungad sa akin sa araw na to. So dito mga karag-karag, puno ng tubig. O, ayan. Tubig dito. Yung pagkain ni Karag, wala na. Lumutang yan kagabi. Ano yun, ang tubig. Kasi nga, itong bubong ko, hindi pa nalagyan ng kagabi, mga kahapon, mga karag-karag, inayos pa. So, ayun. Baha siya. Tapos dito, basta hugawa galor. Tapos dito sa kwarto ko, ito kasi yung inayos. Ayun, wala yung, bubong. Ayun. Siya yung dahilan bakit sinira ko yung bahay ko. Ay, matip pa, malagyan na yan ng atip mamaya. So, yun, puro basa. Pagdating dito, ayun, daming kalat. So dito na tayo. This is Lasak City early in the morning. Ang tahimik ng mundo. So ayun na siya. Yan, tinanggalan ng atip. So ayun mga karag-karag, pagkagising ko, ito na talaga yung nakita ko. Puro na tubig. Kaya hahabol ako ngayon sa mundo ng kaganapan sa Ansaman! Ibutang sa tindahan. So yan nga mga karag-karag, dami kong trabaho for today's kaganapan sa buhay ni Kuragan dito sa Lasak City. Pero hahabol ako ngayon sa chismisan galore sa mundo ng beauty pageant na kung saan pagkagising ko talaga, naghulog din ako ng piso wifi. Pag-check ko, ayun, si Bawang, yung presidente ng Miss Cosmod pageant. Patulang din galore mga karag-karag dahil nga doon sa paratang ni Uncle na kapi-kapi galore ang isang pageant sa Miss Universe. Ito na hindi kinaya ng kanyang sistema sa kanyang sirkulasyon sa kanyang ecosystem, sa kanyang blood cell at metabolism, sa kanyang hemoglobin. Nagsalita rin si Bawang mga karag-karag at ito yung explanation niya. Kung hindi nyo pa napanood, nako, it's time na panoorin nyo at pakinggan niyo ang statement, explanation, paliwanag galore ni Bawang sa itong parata nga na kapikat ang Miss Cosmod sa isang pageant. Grabe gid si Uncle. Grabe gid siya mag-spicy ba na papato lang isang tao, di ba? Watch this. Những cái phát biểu, những cái phát ngôn liên quan tới việc là cuộc thi Miss Cosmo có copy cuộc thi khác hay không, thì quan điểm và cách thức tổ chức của chúng tôi từ trước đến giờ luôn rất là rõ ràng. Từ cái ngày đầu tiên khi mà tổ chức cuộc thi Miss Cosmo, và tôi đã rất là tự tin khẳng định, và ngày hôm nay tôi lại càng tự tin khẳng định hơn trong câu chuyện Miss Cosmo là một bản gốc, là một phiên bản hoàn toàn khác biệt. Từ cách thức tổ chức, từ thông điệp Impactful Beauty, từ những lễ hội, những hoạt động, những chương trình, từ biểu tượng cho tới sân khấu của Miss Cosmo. Nếu mà chắc chắn đối với việc copy là cái điều không thể. Ví dụ hôm nay anh chị mở một cái cửa hàng đăng ký kinh doanh bán thức ăn nhanh, ngày hôm sau người ta mở cửa hàng đăng ký bán yến xào, không thể là copy được anh chị ạ. Đúng không ạ? Nên là đối với chúng tôi thì đây là một cái cuộc chơi công bằng. Tất cả các đơn vị đều có thể mở ra một cuộc thi, một sân chơi của riêng mình. Và khi mà anh chị vẫn còn tạo nên được giá trị khác biệt, vẫn có một cái sự ủng hộ của khán giả, của công chúng, của các nhà tài trợ, của các đối tác, và đặc biệt là có một cái sức ảnh hưởng lâu dài và bền vững trên thị trường, thì chắc chắn là thương hiệu của anh chị sẽ khẳng định được cái vị thế của mình. Và chúng tôi rất là tự tin, giống như cái sứ mệnh mà ngay từ đầu chúng tôi chia sẻ, không phải để chinh phục bid nào ở trong Grand Slam, mà là quan những cái người đồng hành, những ban giám khảo là gì. Đó có thể là người đến từ những cuộc thi khác hay không? Câu trả lời của chúng tôi là có.
Bởi vì quan điểm của tôi đối với tất cả các sân chơi sắc đẹp là gì? Vượt lên trên câu chuyện cạnh tranh của những nhà tổ chức đó, đó là lý tưởng của những cuộc thi. Những thí sinh đã vượt qua bao nhiêu trở ngại để đạt tới danh hiệu đó, họ đều đáng được trân trọng. Đương nhiên, con trong nhà của mình sẽ thương hơn, không có nghĩa con tôi là nhất. Quan điểm là Hoàng rất trân trọng danh hiệu các bạn Hoa Á hậu nhà mình, nhưng Hoàng chưa bao giờ coi thường hoặc để đánh giá thấp đi danh hiệu của những cái tổ chức khác. Chính vì vậy mà đối với chúng tôi, những cái nhà tổ chức, những Hoa hậu, những Á hậu có cùng một lý tưởng, sẵn sàng đến với Miss Cosmo chia sẻ một vai trò nào đó, chúng tôi luôn mở cửa để chào đón. Và vì vậy đó là lý do tại sao mà khi chúng tôi công bố cuộc thi Miss Cosmo thì quý vị có thể nhìn thấy được chúng tôi nhận được sự ủng hộ không phải từ một cuộc thi mà từ rất là nhiều những cuộc thi quốc tế khác. Và cái bắt tay đó cho thấy đó là một cái tương lai mà những cuộc thi sắc đẹp nên hướng tới. Nếu như chúng ta đều nói về việc trao quyền cho phụ nữ thì không thể nào người phụ nữ của nhà tôi thì hay hơn người phụ nữ của nhà anh được. Đúng không ạ? Vì vậy mà nếu câu hỏi là trong 5 năm tới cái cơ hội hay thách thức đặt ra cho cái việc mà tiến tới những vị trí cao trong cái bảng xếp hạng các cuộc thi sắc đẹp trên thế giới thì quan điểm đó là gì? Mình luôn cố gắng nỗ lực mỗi ngày để mình hoàn thiện cái sản phẩm của mình trước. Đối với chúng tôi, cơ hội nó luôn đi cùng với thách thức. Dĩ nhiên ở thời điểm này, cuộc thi Miss Cosmo sau 1 năm đầu tiên nhận được sự yêu thương, nhưng tôi cũng thấy được là quý vị cũng rất là gọi là bảo bọc sản phẩm của mình, rất là dành nhiều sự yêu thương, hơi ưu ái một chút cho sản phẩm của Việt Nam. Đó là điều tôi rất là tự hào. Nhưng mà chúng tôi nhìn thấy được là mình vẫn còn phải cố gắng và nỗ lực rất nhiều. Quan điểm của chúng tôi là luôn stay humble, tức là giữ mình khiêm tốn, nỗ lực để vươn lên các vị trí tiếp theo. Đối với câu hỏi liên quan đến bản quyền và việc nắm giữ bản quyền của các quốc gia, các giám đốc quốc gia, thì Hoàng có một cái quan điểm rất để chia sẻ ở khía cạnh của một đơn vị làm kinh doanh. Thì Hoàng sẽ không bao giờ ý kiến lên cách làm kinh doanh của người khác. Vì vậy nếu mà một công ty khác ra một chính sách gì đó thì Hoàng nghĩ đó là cái quyền của họ. Tuy nhiên thì đối với các giám đốc quốc gia, các người nắm giữ bản quyền, họ cũng có quyền và lựa chọn của mình. Chắc chắn một cuộc thi nào để phát triển không bao giờ có con đường là chỉ độc tôn độc đạo một mình. Và Hoàng không hứa về cuộc thi của mình sẽ phát triển như thế nào, nhưng Hoàng có thể hứa với giám đốc quốc gia tại các quốc gia đó là dù cuộc thi Miss Cosmo có phát triển tới cỡ nào, Hoàng cũng sẽ không bao giờ ra một chính sách như vậy. Cho nên mọi người hãy tin tưởng và lựa chọn Miss Cosmo ạ. Yan ang mga karag-karag, narinig na ninyo ang explanation galore statement ni Bawang na kung saan magiging reaction ko, guilty ka, bakit ka nagsalita? Kung nanahimik na lang siya na siya makakarag-karag, no, sabihin na itong mga paratang ni Uncle sa kanya. So, yun yung ano ba, best revenge bitaw niya kay Uncle, stay, keep quiet na lang. Oy, kaso nga, hindi talaga kinaya. Kailangan niya talagang mag-explain. Oh, ngayon, so guilty, ganon. Team Uncle talaga ako ba, karag-karag. Alam talaga ni Uncle kung paano i-trigger yung ano bitaw, kigul ni Bawang, mga karag-karag. At sa kanyang orasyon galore nga, naku da, wag kang ano dyan, guilty ka lang kasi natamaan ka sa sinabi ni Uncle. Kahit pang anong orasyon, yung ano, ilatad mo sa social media, nakatatak na talaga yung ano ba, first edition ng ano, Cosmod pageant mo, na-scam mo ang ano, ibang mga bansa. Dahil at the beginning, sa iyong plano, nagagawa ka ng pageant, di ba? May vision ka na. Alam mo na kung sino yung bansang ipapanalo mo, which is napaka-unfair doon sa mga kandidatang ginamit mo for publicity sa pageant mo. Which is, biktima ang pins, di ba? So, kasi nga kung matatandaan natin yung pa-vision niya na I want to work the ano bitaw, Miss Puteri Indonesia organization, kaya yung pinanalo niya si Kito, the most iconic beauty queen of the new era of pageant ko, no? Yung mata ni Kitot ba? Ewan ko sa inyo mga karag-karag kung ano yung magiging reaction nyo dito nga sa paorasyon galore ni Bawang laban nga sa paratang ni Uncle about sa copy system galore sa isang pageant, ang Miss Cosmo. Mag-ingay tayo sa comment section at hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko. Don't forget to like and subscribe ko ragan karag, ang babae lagi ng karag-karag. And see you in my next vlog. Maglimpyo na jud ko sa akong mansion mga karag-karag. Diha na mo kay napaining palit sa ako ang Mega Mall.